Forgive me if my sentence is up and down or whatever, so forgive me on that. When you thought that at university, on my last year, on my MA degree, they do a lot of paper. Bachelor, take tests, master program, it's going to be a lot of writing. They talk to write have to be corrected. You have to be correct tenses. They want to tense that talk to hard okay. Can you show you basically your answer to tense one because you actually didn't see it. So I will try my best. So we don't shout on to talk to So last week, I wanted to preach one week for you. So okay, supposed to be next week. That's what well, if I want to preach it, I will preach this week. We should preach because it's kind of last week and this week is kind of together. Yeah. So last week we do know I know we can't do it. That's what let's move forward. So you know we continue to are we going to do it? So that's what I will continue. So before we started, this is once upon a time there was a medical doctor who lived in the East Coast. Received a call from the Red Cross to go overseas, to go to India to do medical work. The time we to Tanmo, the young Shan the outside the Red Cross to India. So during that time was snowy and cold, and it's about 10 to 15 degrees below zero. This man had a hard time to decide about going overseas to do medical work. He finally made up his mind and want to go there to serve. This doctor has over 5,000 acres of land. He had about 10 maids, over 100 people work for him at the farm. Every year, this man will bring food and money to the food bank. The doctor nếu chỉ mua lên từ cầu tốt này từ một lên đủ tu nữa lúc nào lúc trẻ hay nếu chỉ mua trang y bộ tốt này từ một đủ của cho nên tu nữa tại cha cái số hát của một người trở tay của chị so hiong thì doctor là nó đi từ ngày nhà ham mua tay khẩu nhưng mà cho nó tập food bank hay chơi từ tốt này ngày cho mỏ tôi một cũng cho luôn là để mua được trở tay một phần. He has lots of cows, over 10,000 acres of orange trees, apple trees, peach tree, and grapes. And he was the richest man in that city. Từ chính này là nó là từ chỗ là nó để chỉ mua
lao cơ mua nhiều chung cái này thì mua trang cái ít hàng tàu acre từ giờ ta cho cái chỉ mà kiếm orange là apple chỉ plum là grapes hai điều thì cũng mua nhà trang nhau đủ rồi. Before he left for a mission, he called his 3 sons. And he shared with them what he's going to do, where he's going to be going, and when he's going to return. Giờ là tụi giờ chỉ này nó sẽ là khu nửa bé của tôi luôn là hạt nó tha nó ta nó đâu quý mong tôi được cái chờ hát quý một lễ luôn hát chỉ có cả tập quý luôn rồi đúng chưa? So his 3 sons graduated from university. The first one graduated with agriculture. The second got a degree in animal science. The third one got a degree in music. Giờ tôi giờ chỉ này nó được một bé tụi tôi. Nếu bé tụi tôi nó cả tài graduate tại university rồi là mấy tụi nó cả tài nhất cho agriculture kể của nó học. Tụiที่อ้อหน่วยหาสูเกตตจากไปสู่ตụiที่เป็นหน่วยหาสูเกตตาว music อย่าหาสูเป้าหาสูเกตvũ công này. So giờ lênต่อข้างกัน So after the father met with his 3 sons, so he gave them a responsibility to watch over the house, the land, the animals, and the people who work for him. Giờ lênต่อข้างกันtụi lên chỉ nó hà tụi bé tụi tu sản phụ tụi cô tàng lợn, hà ta tụi cô nhớ cô dùng mua nát thi làm cái sọ, cô chủ mua tiền đủ tụi nó sai tụi lúc mà nó chế, nó sai tụi tê làm tê tê, nó sai tụi người tê cha tê tụi, nó sai tụi cho tôi này tụi lê bằng tụi. So the first 2 years things went well. Went to the 4th year, the winter come. The winter came with the heavy snow. It was cold and the road was icy and snowing every day. Thảo cứ lên chỉ mà là các thằng ở here mà số dạng ok, cái kế cái là ok chứ một thằng chỉ này. Cái gì qua một chỗ sống tỏ càng là snow lụt hay, một chỗ tê kế nó more snow là blow hay, một chỗ có nhỏ lụt. And it was hard for them to go out of town to buy food, and people come to deliver, to proclaim. And later, these people in the house are short of firewood and food. The people are not sure they are going to do well during this winter time, and is the weather continue to go bad. Giờ nên đã thầu cứ lúc chạy những kho mong là chế tôi này từ nhau cũng là bố mồ cho cái nhiều sai thì ta bố mồ chế tàu có sang ra một nhiều rau nhiều món nó giờ tôi này thì thâu protein cũng thâu gas cho chỗ bố lúc thêm rồi tôi nhiều hàng này thì cái kiểu chỉ sống ta càng là bố cái kiểu sĩ cái sĩ tàu là tôi tu số bố số rau mỏ là tôi tu số bố số. And many other workers have a hard time to go to work at the farm. They take care of the animals because the winter was too long and the road was very dangerous for them to go out. Giờ này giờ có nên đợi từ cô ở đây mình đợi cô nhô từ đầu cho cô từ giờ tạm một cho sáng rồi một cái một tu cha của sự là tu lúc ăn lúc chế là giờ cô tạm một cho sáng rồi mình yêu rồi mình nó là nó cũng nhô. And one day this worker went to the first son and asked him, "We are short of firewood. Is it okay for you to allow for us to cut those trees for firewood?" So the first son has a hard time and he faced a difficulty decision. It was hard for him to make a decision. Giờ đến đó một lúc cứ chờ cứ nó tôi là cái tôi này cứ nhớ nó lúc trẻ thì có thể cái tầng số của số từ bây giờ tao tạo protein chỉ tôi. Giờ này cái tôi này nó tên một sản phẩm hạt tôi lúc cái tôi có cần cái mình đủ cái chọn đông cái giá trị tao này chọn đông tao lúc cho nó chuẩn bị tầng trọng. Thằng đó tụi tôi là tụi tôi lúc tụi ý là đều nhiều sai thì tại vì chút cái giá trị sai của rồi. When he saw that people are cold, children are freezing, he finally allowed them to cut the trees for firewood. Giờ cái thầu cái nước cù cho tốt này cái quốc lệ của đó tại vì cứ mới nhiều quốc nọ quốc trên quốc chỗ quốc nhau tàu là mình sẽ là cho chạy của mình cũng trong tông là chết được. So that second son also faced the same issue. Giờ cái tụiที่อ้อlà nó cũng mua họ tên này tôi chẳng đâu cho nên là show him allow them to kill the sheep. Show them allowed to kill this cow for food, for meat. He faced a very difficult decision. Giờ tụiที่อ้อlà nó có sáng nó bao họ tên này trong đó là ta người sẽ là tập một cho trai trong bốn người mua cho nhiều là cho chi cái dạng là tô của shop của nó vì tập bốn người chỉ tập của sang.
So finally, he made the decision and he allowed them to kill the sheep and the cow for food. Giờ cái thọ cơ, tụi tôi tí ó sẽ là cho chạy tụi cô, cả mình một tôi giờ như giờ chỉ mà cho tụi sống. So the people had firewood and food, but the winter continued to hit them, and the number of days getting longer and longer and longer. Giờ nên là cho tôi này là tôi mua rau mua món nào là mua thuê lô hao là mua tàu trảo là số là cái gì lúc chạy với nhau snow là người chỉ tu lên đấy rồi. Their spirits began to sag, and there was no one to cheer them up. Giờ nên còn là bao nhiêu sáng hay có tại vô đây chàng bên mua rau mua món nào là cái gì là bên từ chỉnh tu sáng bên chỉnh nhiều sáng là giờ đây chàng bên chọn nhiều sáng rồi. They turned to the third son and asked him, "Could you play us some music so that way we should not so depressed?" Giờ có sao mà hát tụi tí bé là có tàu số ban rồi bên nông có hú có rồi bên nông của bên cả ban rồi sáng tổ của bên chỉ sau nhiều sáng. So at the end, things gets worse, and his third son refused to play. Thế chỉ khó cơ tụi tí bé này chỉ cả đủ gạo của con. They turned to the third son and asked him to play, but he refused. At the end, things getting bad, and many people moved from the home to find a new job. Giờ tụi tôi mà hát tụi tôi tí bé là bé cô sáng là câu cũng có bé nông lì bé lúc sáng cái gì chỉ cả. Còn nói cho tôi này tụi lên cũng nói có sẽ là tàu là lúc trẻ nó trả tôi khó trả mà nhớ tôi được họ trả. One day the father returned home. He saw the snow built up in size, and the sidewalk turned into ice because there's no one to plow the snow. There's no one to throw salt on it. Giờ là mấy lúc lên gì ta ăn được xuống lên gì được xuống chế rồi cái đầu chế nói cho nên rong lên mua ice đó là rong vào lên người xôiอย่างchẳng chỉ rong lên cũng là vì ta khó của năm con tăng là vì chỉ một tới này một tu chỉ một tới này một tháo snow chỉ một tới này một ung chế đó là. The house hand with a spider web because no one there to care. He felt sad to find that many of the workers had left, so he called his three sons and asked them to tell him what's happening. Giờ đây thầu cũng như phụ tao tại lúc vào lúc trẻ chúng tôi này tu là một cái màu sáng nhau là cho tôi này tàu của lúc trẻ màu là người ta lại vu được biết của tôi tại mấy lúc tôi là nó hay mấy bà của nó tại giờ vì lấy chàng để vô rồi này. At first they was afraid what is going to happen. Because people were almost gone, they thought they were going to get into a big trouble from the father. Giờ nên thầu cứ nói lên chỉ lúc số lên là quân sau quân trái quân thời gian nó biết tao tới mình rồi vì ta tôi nên chút tàu lúc trẻ nó tăng là để biết vô đây kìa quân trái. They had no choice but had to face him and explain what's happening. The third son think that he will be okay if he had done nothing. Giờ nên thầu cứ bớt sáng tao lên đó là bớt sáng tại vô đây kìa. Rồi nó bên nhiều chúng ta một phỉ lên gì, bên chúng ta một khá lên gì là một đang chỉ chủ sĩ. Cái gì tụi thi bé thì rộng sát rồi là cả vũ chỉ tàu ý à đang chỉ sự. Vũ chỉ trái. Only the first two had left people to cut down the tree that killed the animal. They will get into the trouble, but not me. Tụi thi bé này sáng rồi thì tụi kia người ta ó tụi kia lâu nữa tụi ý hát tụi ó này tụi cho cha có một tụi cho đông một tô cho như cho cha này nó rau bỏ nó rồi. Tôi hiểu tôi hiểu tao tên này,它是武器，我当起武器我tên này. When they came, the first two sons were afraid, walking not that straight. Their legs were shaking, their mouths were dry. Giờ thầu cũng có luôn một chiều rất là cái gì là, tụiที่ý hát tụi tụi trai rồi là tụi một cái mà chỉ chẳng cái thì cho là, rồi còn lại ít cái mà trâu ta nó có tụi dùng trai thì phải cái chỉ một rồi, chơi một chỉ tụi cái. Còn giờ mà chùa tàng với mô cả chùa tàng hà chi tàu lù thầu cái miền trai thầu cái miền sao ý à đó chỉ mà miền tàu tiếng cho cổ khẩu mà ở vùng trai rồi mà their face was changed like they saw a ghost, but the third son came walking happy with his flute, walking back and forth and acting like he was so innocent. Giờ đây tụi tôi tí bé thầu cái người luôn mà đi bác có vậy mà làm vòng chú cho nó tổ trợ nó trang màu chú cho nó là cả quý chỉ tao biết họ sự ra nó mà cũng chỉ trái. Then the first son said to his father, "Father, I hope that you won't get mad at me.
The winter was cold, so I allowed the people to cut the trees and for firewood. Please forgive me. Tụi tôi đi in được dù được chơi nhau được hai đứa gì cả, chỉ ở thọ bao rằng chỉ tôi cũ lâu thọ tôi có mong là trên đứa nọ tôi được bây giờ là cho trên có mong đủ cho đâu cho tôi tàu rồi họ có rằng gì tôi. And the second son came and kneeled down in front of his father. His father, please forgive me as well. I allowed these people to kill your sheep and your cow for food. Please forgive me. I've done something wrong here. Tụi tí ó là dù tụi tí ó vậy là khâu chỉ lâu là được chỉ thay của ta nên là chỉ làเขาก็rằng chỉ cho cú cho chơi của một cái giờ nhiều hai cái giờ giờ chỉ tổ nó là cái có rằng chỉ cho cú ở chủ đồ không. Finally, the father says, "Son, you did a good job here. I'm so proud of you. I'm happy for you that you fed these people, you clothed these people, you give these people warm." Đó là chỉ hai có từ cú rong sáng hôm nay biết sao cú rong sáng tại thầu cho tôi này chọn về mấy muốn đồ cô mấy cú đồ cô nó cô thầu cú nó là mấy chọn thầu đồ cô sửa. Thân trái, don't worry, I'm so proud of you. Cú rong sáng cũng sao. Now the third son said to himself, I am better than these two guys here because I did nothing wrong. My father was even happier for me. He would say something nice for me, but I hadn't done nothing. Tại vì tụi tí bé nhà hai đứa tụi kia là cú mà đi rong sang nó tụi nhiều đồ mà tôi mua chọn đâu là tụi mua chọn cha nó tô tàn của chỉ chỉ rong sang họ cú tôi chỉ có đang chỉ dùng mà cú chỉ hai nhà đồ rong sang của cú. He was so proud of himself that he done nothing wrong. Nếu rong sang là tụi kia là mình chỉ tao biết họ đang chỉ dùng. Then his father would say, "Son, tell me what happened when I'm gone." Nếu chỉ ra hai đứa là hai đứa cũng sẽ thầu màu là câu đang chỉ. Tell me, hai đứa sẽ. The son replied to his father, "Father, I'm not like my two brothers. I obey your command. I've done nothing wrong." Nếu hai đứa được ta chỉ, của chỉ do được của tụi tiền lòng là, của nông có đồ, của cái đồ sản phẩm của nông, hay của chỉ tao có đang chỉ. I stay inside the house, watch football game, play video game, listen to the music. When I'm bored, I play music for myself. I'm not like them. And once in a while, I help them to water plant too. Người ta chỉ thầu cứ có mong là thầu cứ của nhau đồ mà của nhau của trẻ của sáng football, của sáng game, của play video game hát của nó có cái thầu của sĩ dùng của tụi kênh. Hát cái đứa sợ thầu cứ của khổ là của trường mà tăng từ dưới cái tăng đồng của sĩ. So you know the father. After all the sun cut down the front fruit trees, the four-five slaughter the cows for food, these people still come to ask me to play for music. Father, did you know that people ask me to do those things? Tụi tôi đi bé thay tôi lên chỉ có bộ bao là thầu tụi có màu là tụi đi làm rồi này cho cha có muốn đủ giống tôi, muốn cho cha nó tô luôn có gì. Thầu có tao thì là tăng có chuyện là hai đứa cũng tao nếu gì có nông có gì là tôi chỉ sai là có lên được. But you know what? I refuse to play, Father, because you're not there. Because they're not deserving for me to play with them. Tại vì tụi tôi hạ ôn người gì là chỉ có một bao này. Cho tôi này chuyện gì nông à? Chuyện gì của tôi cũng có được con nông. Vì các tôi chỉ nhau mà. Then the father says, "Son, come and play for me. I have been gone for so long. I was depressed because people left the house. Your brother had cut down the fruit trees. Your brother let them kill my sheep. I was depressed. Play for me. Sing me a song. Cheer me up." Tại vì là chỉ hai đứa tụi tu là cả do là có cái lòng cho cái mầm tụi dân đông của ta muốn tôi cho nhiều trong số của họ nó là hai đứa này tao luôn ăn cái chuyện mà tu sa là của khô sa là của nhô sa là có cũng có tụi nó sẽ. The son began to play. But he noticed that his finger was stiff. And no matter what he tried, he won't be able to play. Giờ lên đã tụi tu sẽ là tại ô lên là tao thêm mà gì. Giờ lên đã tao cái lều cũng gọn là lều chỗ trang là lều tao cái thao nên cho cái thể sáng là. Nếu xì vào lấy chân nó chỉ tao, nó có sáng. Then the father said, "How dare you? How dare you? You could have cheered up the people with your music.
but you refuse. You could play the music as exercise your fingers, but you didn't. Lên chia ta, how dare you nó mà giờ những mà hàng lù mông ta nó mà cái mông mà hàng chỉ chẳng rồng nữa. Giờ những mà hàng lù nó ta biết là những chi mua được không? Giờ lù ta how dare you? Những chi mua được không? Okay. Mà này hàng ta, có này, bố cha này thầu bút trò nhiều sáng có chỉ có chỉ chú trang được con, có chỉ hùng gạo được con nào, có chỉ đầu cái thọ được con rất rộng sáng. Thế chỉ có chỉ ổn định là có chỉ So the house is almost empty. The fault is yours. As for now, you can't even play me a song. From now on, you are no longer playing, and that is your punishment. The punishment is you no longer play. Giờ lên chỉ ra hạt cho nên ta có củ tàu ta đút chế nào nó là tôi nên đút tàu đút tàu. Ấy có đút chỉ ôn là để thọ kiến sự để cho con. Hát但是呢，個都當住當當嘅本能，個都換講住當作本能，就可幾周字嘅講嘅就可能。幾周字人都攞嚟都要換住當講，一睇住當要食啲人字，可以做幾周字，但呢個字冇得幾多。Let us pray，俾講住嘅。Almighty God, you are the one who created the whole world. We come to worship you this morning with our joys. We praise you in the name of Father, the Son, and the Holy Spirit. Và chỉ được cái một cái chỉ nó biết tôi bé hả con, cái giờ tôi kêu chỉ lúc nào tên nữa, bên mua cho cái đông sát thì tôi biết tôi bé hả con, để biết thọ gặp chỉ sử dụng bé, và ba lần chỉ ba lần từ, ba lần chục. Amen. You know the problem, did you? Mình bao cả tên mình rồi. His problem was his fear. He either fears so much or not enough. Nếu có tên mình là chút kiến trai, thầu cứ yêu muốn trai không là yêu họ chút chính trai rồi. Thầu cứ yêu chính trai không là yêu cũng tàu tên mình đi ra. Thầu cứ yêu muốn trai không là yêu tàu tên mình đi ra. Giờ lên nhớ tôi bán khai cho nên cổ trí cổ bao trong tay bây giờ là parable of talents mà. Cái hà chú hà ta tu chữ được muốn nhà của bê tu bao. He was like a man going for a journey who called his servant, entrust his property to them. The one he get 5 talents, 2 talents, and 1 talent. Giờ lên tu chữ thầu tu nhớ mong cho sáng tạo này là hú được bê tu luôn, bê tu được một lên luôn. Ít tu được muốn chi bi, được ít tu được on bi, hàng ít tu được muốn in bi. So this story here is about preparation for this earth. The talent is usually turned up as a tax to a stewardship servant, which here Earl should be dedicated the tax or the talent to working for the Lord. Giờ cái răng luôn là nó giờ ít họ tax ít răng luôn của khai nó bé ban cho bé tại bé giờ thì tôi này Christian, bé giờ thì chọn Jane rồi, cứ mua bé của King luôn là dedicate. Mỗi bé tụ khen cho được chỉ dạng của bé mua dạng của bé造talent rồi dạng của các造dạng của các bao. So this parable is inviting people to raise a question about themselves, how they are going to do God's work, how are they going to do it for this church. This is a time for the person to attend church to shape the calling as God's servant. Giờ nên sang lưu cực tế dù là nó là biết có hà dù nhau trong ban thai mà tôi giảng cứ giờ ít lưu nụ cho biết ông chênh thì biết tổ lúc tổ chênh biết tổ vũ văn chủ lúc tổ chênh là nó giờ lúc sợ thì biết tổ chơi biết tổ nụ biết tổ kênh là biết yếu lòng này kênh. How are you going to shape yourself? Biết yếu lòng tổ kênh shape là mày rộng là một lòng là mất du một lòng phải thẳng. When they answer the question, they will have something to do with the stewardship in this local church. Giờ nên cái thầu của quân nông luôn nông quân của khen tạm áp quốc tế rồi. Thầu đó quân sai điều bao cả hai lục khu quân của khen nhau trụ bằng trên nhau trụ trên. This parable reminds us that what will happen during the judgment day. Are we going to be a sheep or are we going to be a goat? Giờ nên rằng luôn là nó có hai chúng ta thầu cờ những cái chuyện giá trị tôi nhận rồi. Giờ thầu cũng muốn chút kẻ giá trị là có yếu tụ giang đó là có yếu tụ chịu.
Are we going to be the 5 women who doing the right things and they enter to the room with the banquet, or are we going to be the 5 that left it outside? เราอย่าไปยองก่อนเลยคือเก่าตัวลงก็คือบ้านคนตัวแค่กันชี้ตัวตอนนอนตัวช่างตัวตัวเราของเขาแต่ชี้ตัวตอนนี้ตัวช่าง A man who is about to leave on a journey in trust or give the authority to his servant with a different portion of his property. อย่างนี้แต่ตัวจีนในตัวนี้เก่าโมตัวช่างเราในโมตัวหรือรู้ได้ข่าวเราหนึ่งใจในจากตู้ก็เที่ยวหนึ่งใจเลยโม่อย่างหนึ่งโม่เราอย่างหนึ่งโม่แล้วยังหนึ่งเล็กหลักตัวโม่ไฟกับโม่ก็จะโม่เลย They are to look after the property and to make sure they continue to work for the master, continue to make a profit while he is away from. อย่างนั้นเขาคือในสั่งคือทุกวันแต่ผมโม่เราไม่จะโม่ล้างโม่หลบไม่จะโม่จอเราแม่จะโม่เราขอตัวเราทั้งหลายกูเตาปั้นเขาคือกูจะอ่านลงเลย Thus 2 servants double the investment and get a reward than to do so, but the third one gain nothing for it. คือเป็นกูเตาแต่เข้าอ้อตัวคือเดี๋ยวเจ้าเนี่ยเนี่ยจะโม่จอเราจะโม่หลักโม่หลบหาเตาปั้นลงมาถ้าสิ่งที่เป็นจิตเตาเกี่ยวกับทั้งชีวิต All he does is to keep with what is given to him. That's a following the old tradition in which bury money into the ground so that no one can steal it. อย่างนั้นเราที่เป็นในสารลูกกู้ปวดท้องปวดช่วงชั้นตกชี้หรือบ้องสิอีสิหาไปอีสิตาปวดช่วงชั้นตกชี้ที่ว่าจะเนี่ยจะมาฟ้องไอ้คนชี้มันเลยเกิดคนชี้มันเลยเกิดเป้าหรือโตหรือสายเป้าซึ่งสุดท้ายจะต้องยอมกินในมือเขาจะเนี่ยmấy cái tụi nhau rồi nó mấy cái chuyện của nhà mấy cũng muốn ăn cho mấy cũng muốn cho một cho tôi ăn á nên trái tôi sang nhà mấy chuyện một cho tổng ban rồi mấy chuyện muốn khác cho em tiền nãy giờ rồi muốn ăn phở của họ rồi mấy cái một cho tổng ban mà mấy cái một cho tôi xì đi là whatever rồi mấy cái chuyện của nhà cho mấy chuyện cho nhà cho một lò tôi ăn. This is the idea of the third son, so no one can see it. Nói giờ lúc chuyện gì là tụi tôi chỉ bé thì đừng mua để cho nhà cho một phò tôi ăn, của chỉ mua để từ bao cả nhà nó là từ người tôi lên phải bao giờ. The property is a mission of God, and the work that God wants you to work on it. So the man gone for the longest time. This is presenting time that we are now with Jesus is delaying the time for his second return. Giờ nên làอย่างของคือว่าชิโมจูเป้เนาะอย่างที่คอมมิชชั่นที่แต่เล่นดูคือเป้จุดต่อตัวในอย่างว่าจุดแต่เล่นดูไอ้ตัวจีนในเราเล่นจีคือมองแต่ช่างลอยมาเนี่ยจากนั้นเราลงตัวเลยถอดกุญแจสูน่าโน่นจิตเอาลูเวียตาหรือจิตสามคนนั้นใจเนี่ยอย่างจูเป้กูเป้โอเป้ถอนหนู If he's here today, what are you going to say to him? อยากจะเรียนรู้ตัวแต่ฉันก็อยากได้ยังก็แต่ Let me go back to my backyard and dig that and then I will bring it to you. Nó lấy cả tại here it is. I make $5,000 more. Có nhiều tại Giêsu luôn luôn có hạt Giêsu tổng cũng một tổng đấy gặp một khâu này mà ăn được có là cả tại Giêsu có một chi đồ của được tụ tàu chi nó đồ cổ một đồ con. What are you gonna say? Có nhiều hạt gì? The righteous have responded positively to the proclamation and the message of the Lord. Their positive response as well the good deed, the mercy act. Tụi tôi này tụi này ô sông này, này tụi tôi này tụi nhang gì tụi sai tao họ tụi ô tao họ tụi sông. Bố tên được bố sản phụ, bố tên được bố hà tụi này tụi respond là tên đồ đồ, giờ cái họ tụi sông tụi một số kiện luôn. Họ giờ tụi tôi này tụi phụ sông. The authority has given, which is taken away from the third one to give to the first, the second. Then he was cast out from the master's kingdom. Giờ lên đó tụi tí bé tụi lên gì hà nè, bây giờ ta chỉ tao họ ta là muốn số dạng cho tụi y hát tụi o ta là tụi tí bé này để tập tập, tao lúc nào cũng chỉ tao tụi gì đó, rồi họ ta nó chỉ tao. How many of you been working and you cannot even work and the employees don't keep you? No, they will let you go. They will fire you. They will let you go. They won't keep you because you cannot work. Ý rằng người ta luôn bên một lên. Thầu cứ bên một lên ôn nổi bên thuốc ô chỉ tao lúc học thì bồi dồ bé. No, we need to do that. We need to do that.
God will do the same thing to you if you cannot make any profit for it. Vâng, chỉ một tôi dạng đó là nó có gì là có chỉ tao thằng mình vâng chỉ có cho chỉ tao cái họ ban một vâng chỉ. For those who heard a voice should pay careful attention to their master. Giá cho cứ nó tôi chủ số nông tốc ở trong là hàng chả. Those who have looked for him, those who look for him will find him. Those who have fed him and clothed him will receive a reward. But those who invest nothing will gain nothing. Giờ đến đây tôi cứ cụ tao ta muốn trả được là yếu chủ chi, tôi cứ cụ được là yếu chủ rồi chủ nó rồi. Giờ đến tôi cứ cụ rồi lấy hai được tôi học rồi cháy rồi kề rồi chỉ muốn nã rồi các cụ rồi tôi là yếu tao, không? Yếu tao giảm gì,但是tôi cứ chỉ cố ý làm chỉ để tôi chỉ tao cái học. These three servants each receive a power to invest their master's wealth. It's a true answer how God is going to judge you. Giờ là bê tụi tu nó là bê tụi tu khen nó nè, tụi chữ mua nó phui chỉ cho cô, mua bánh xỉu cho cô hay là cô ổn tầm, lục cán lục ổn. Giờ là họ nói cái họ cái bê tụi bê số tụi đại học cái, mang chủ cho cái giá trị mà nhiều rộng cô nhận đồng. I think that we need to consider ourselves to be one of the servant or to be a servant ourselves. We need to consider ourselves, our family, and our church as a servant. The master has trusted us to manage this flow. Cú sáng ta của bé chẳng sai cái được thế. Ta bé yêu dùng cái người đó, bé tụi tu tiền đó, bé tụi tu chi đó, bé tụi tu khen đó, là bé tụi tu đó, là giờ bé yêu hội ý dạng để bé tụi. Nếu mà họ different, mà họ sai đó, có yếu buồn, có sáng, có yếu dùng cái bút đó, là có yếu buồn là có được khen. You think you're going to be like them, or you're going to be a servant yourself? Có yếu buồn có được khen đó, là có cho sáng là ở đây là chỉ có được thảo sư. Nếu mà họ chân sáng đó, giờ nên ta có biết sai biết được khen, tôi biết chỉ tôi này biết bằng gì là ta chỉ nhờ biết của ít tu, nên là ít tu phi nên là. We have the chance to do a small business in our local congregation during the master's ways. Now, tôi chứ là nếu chúng kể thì nếu mong là bây giờ tôi chân nó chỉ nhau bây giờ tao lỗ ý thì cái gì business nó mà những sai lỗi làm lỗi. Cái sự church bây giờ làm lỗi cái gì? It depends how you translate. Nhớ là có chỗ kể cái sai. Cái sự business trong church đều kể cái bên quan trọng cái gì? The first two servants who plan themselves wisely, they're not sure how much they're going to get, but they've invested a little as a little. Giờ đây đã ở tù người này cho cả nhà một trò này, vì chỉ to là nếu to một cái nhà các sinh viên một trò cái gì cho cuộc sống cái còn cho cuộc sống của tông đó. And God has given each one up a test. We each receive it in a different way. He left for you. It's up to you to invest it, or you're not going to accept it. Giờ nên mà bạn chủ yếu mua đồ bếp số tụng tôiอย่างเราเลยป่ะฮะbạn chủ mất ít tiền đủ cho con á, sẽ có buổi cho một ô có buổi ô của lúc rồi giờ có nhiều hạt cái làm có chỉ kể. What are you going to do with this money if God gives it to you? Are you going to risk it, or are you going to hide it? Giờ tại nó bạn chủ yếu đi cho nhà của con. Bạn chủ yếu tiền đủ cho con, nó cái ô của lúc đó, bây giờ có gì chẳng muốn giải. A man going into another country is clearly the son of God. The money is the thing that has high value. The talents representing your responsibility. Tôi chỉ này cứ mong giải thích thảo luận, là nên chỉ cứ mong cho cái thế là nên bí chú ý là những chuyện sự phát triển. Cho nhà những cái họ cứ mua value, mua cái hay cần đầu cho cái. Thế thì chú cái chân chế, chú họ talent họ cứ có tài là, giờ có là thi cứ cần chủ động. Responsibility người dành cái cần chủ động nằm lo ta làm sao? Cần chủ động. Còn đây còn làm cần chủ động. That is why each of us receive a different amount of. The different knowledge of each person will receive a different number of duty from the masters. Mà lúc đó có khá có mẹ cả.
mẹ sáng tại mẹ chỉ muốn luôn cái đó chỉ muốn khác của mẹ tại mẹ muốn luôn cái văn chủ yếu mỗi cái khó nụ cho cao là cái sự cái chỉ cụ sự the different knowledge of each person will receive a number of duties different responsibility họ cứ văn chỉ muốn nó có sai văn chế cái nhà trong đây nhà là văn chủ yếu mỗi họ cứ có bộ tàu cụ sai cái cụ chỗ bộ họ cứ cụ sai cái sự họ có sai cụ chỉ bao được việc văn chủ yếu giờ này bên số tụi em mua năng thì làm sao bên số tụi em chủ tàu mua này người ta mang chỉ em mua họ cho con này là để có chuyện mua sẽ bị là có chuyện the master given amount according to what you can handle according to what you can do with it vâng chỉ em mua họ cứ có cả nước nó vâng chỉ em mua ít tháng đô la cái có vâng chỉ em bao đặt họ ít tháng đô la cái ít trăm mua tàu ít họ đang chỉ giàu họ cứ có giàu sự giờ vâng chỉ muốn chi tháng đô la để có em một bao bánh chứ也放去三个一盘的高兴，都达到好七盘，我们去不到达东到一主播到好七盘，有主播 profit， 有木半路随往去三木好七盘的，nhà mua nhà chỉ đi vào chỉ đi phai rồi, chỉ là các bạn chỉ muốn tàu được cụ thể cụ giờ được mua công tàu công mộng tàu sang, mà chỉ muốn chờ một coi thì còn tàu công mộng chờ no, that's wrong idea, họ chỉ cho là, và chỉ đi mua xin bảo xin đồ có dạng đó,但是呢，在做给三。We misinterpret. They want silent cares. That does not that a person who receives large amount has more value than the one who receives less. Chỉ là ta từ tao tao anh ấy tao có mong tao chăng với cái tao chăng. Như chỉ là. Each person has the same value when the master has been given. Each person carries the same duty, but is not the one who receives more or less. Bên số lên chúng tôi cái bên tôi là tôi chỉ muốn tiền đủ cho bên là cái bên tàu sinh bảo tôi nhận rồi chỉ là ít từ tàu tàu ít từ tàu trả nên sau sáng là sư phụ lùi nhóc có thể nói sư phụ khai mẹ cái sư phụ hiện từ trong chế trang no is not nên sau sáng là lùi nhóc có thể nói because I get my master's degree my doctorate degree no it's not cú chỉ sau sáng là mình nhóc có thể coi vì là mình chỉ bảo mình là từ tôi nòng sư no chỉ là you also have a value as me. Nên như môn nông về cái dạng này của cụ tụi nhau tụi nó cụ chỉ có càng cái cụ tụi ấy là hai cái của ta. Các thằng master chỉ có những bông tông trang của ta. No, that's wrong idea. That's how you think. Có tụi sáng ra là các chị có tụi chị bao nè. Cụ chưa bao họ cũng mong cầu có những chị bao các chị có nhau chế có tụi ô số dạng của chị bao nè. God give you that gift to do things. God gave you the gift to go study, but God gave you something else. Vâng chỉ muốn chúng con mong của một cầu sẽ đấy chỉ vâng chỉ muốn chúng con mong cầm ô tô để dạng so trên tao có tôi kể là có những môn nông về cái dạng này nhiều sư phụ cũng trên thì cái dạng này cũng là cái dạng này sư phụ hồ sơ nên sau sáng tại người thế sản nếu môn nó là sự no nếu mong mà ta ba lưng mà tàu ba tàu là bây giờ he's stressful too. Nếu như chúng ta tôi nhận đâu mà that is his responsibility. Cứ mà chứa là this is what you can do mà. Mà chỉ gì mua họ cho được họ được cô tao của nó là. Thế mình cho từ lúc cũng con rồi mà chỉ gì mua họ cho mẹ tại mẹ giờ cho cũng rất cũng con mà. So use it. She or. This is not about afraid of things, but afraid to change. Are you afraid to change or are you afraid to think? Các bạn trai ta học cứ có lòng để有cái rồi các bạn trai ta sống một chút cái sáng. Most of the time we're afraid to change. Đau rồi là cái lúc này bên trai lòng biết được cái. How many of you have went to the store, the same store for most of the year? Mình một lúc ta là từ đến mình một lúc họ sẽ nó mình một lúc được luôn ha. Most of the time mình một lúc họ sẽ làm được. Because mình ta một lúc tỏ chỉ một nhập không được nhiều nhiều. Anh nó tỏ nhất lấy rồi, anh nó tỏ kỳ rồi. Thì một lúc buồn rồi. That's our mentality. That's the reality of our life. Họ giờ là biết chút cái sáng từ năm lúc cái sáng. Họ giờ họ cũng biết ăn cho biết hạ tài nhiều.
Bây chỉ sáng lòng là bây giờ we don't want to left our comfort zone. Họ cứ bên change chủ nhau bên nhau做nhau khó thì bây chỉ sáng lòng. If you have time, go read Peter's story. Your name will share one name to Peter. I want to explain to you about a man who buried talent into the ground. Buried is like you put a mask cover your face when you don't want no one to see. Nếu nó có khá chết rồi mấy à, tụi này tụi thiết bé là giờ tụi ổn lên tụi thiết bé để cho cả nhà một phòng. Lúc cha của tại giờ đây nhà mình cho một phòng đó gọi là rong gọi là nêm mua lúc mask lúc lông trên một chân lông lên lúc trên một chỉ bu lúc lên tụi. You put a shield cover your heart so no one can see it, no one can use you because you don't want people to bother you. Còn muốn lúc lông trên một lúc lông có lúc trên một của tôi này sau cũng có cả cái rong này chẳng. Còn muốn cảnh giá cái lúc thái có lò sát của lúc chỉ cụ của ta có sát này chẳng. You don't want God to use you. You don't want the people in the church to use you. So you cover your face, you bury that talents in the ground. Giờ đến lúc nồi họ cứ có chỉ bu và chỉ sĩ có rong người có cho cả nhà một phòng. Còn muốn lúc trên một cho lúc lông có lúc trên một của sau cũng có lúc chỉ cũng có thì lúc chỉ có. So that is even a small amount. But God give you a better. Thế dạng cái rong họ giờ họ chờ mình sẽ ta còn đào được vào chuyện của mình. They are not hiding at the money, but they show that these people will see what they have, what their capability, what they're capable of doing. Giờ họ tụi tôi cứ mua được nhà là để cho một cái tôi này là tôi là tôi lột cụ cho ta cứ mua nhà rồi để mua cái sự cái của tao. They are not wearing a mask to cover their face. They like the people to see them. As a Christian, we should not wear a mask, but we should take off the mask. Let people see us that what we can do. Bây giờ tụi trẻ mà chủ là cái sáu lông luôn nè, sáu lông luôn trên mồm là cha luôn tụi. I would like to use a quote that John F. Kennedy used. For tại Kennedy, you have what don't let the country do it for you, but things you can do for the country. John F. Kennedy người ta là hạt ta, so cha nó tích hợp đủ ô tên đủ có, thế chỉ có ô tàu tên đủ tích hợp. That is the same principle we're going to use in the church. What can we do for God? Don't wait for God to do it for you. Bây ô tàu nó chỉ có vào chủ, so cha nó chủ. You think that God cares us? God cares us? Vâng, chỉ nhiên care to pay off. Chỉ vâng chỉ care đó. Vâng, chỉ nhiên care pay đó. Why? God cares us. You remember at that time when God would destroy the city of Sodom and Gomorrah? Thọ cứ vâng chỉ có một lúc trong Sodom and Gomorrah nó lại có chê. It's Abraham. Giờ chỉ muốn chuyện xác định Abraham thì mà có mà thế chỉ thì Abraham. Thế thì Abraham mà ta vẫn chữ, giờ ta muốn chỉ cho lên có bảo bảo, mà chỉ là no, chỉ cho lên cũng ok. Nên gọi này chỉ là một số cỏ, mà chỉ cỏ là quý chỉ là because God trusts these people, God invests in these people, God loves these people, God not here to destroy, but God want to make it work. Thảo văn chỉ là lúc sử dụng cổ mà là hàng ta dọc chỉ cho lên cái bảo văn chỉ là một số cổ lên và văn chỉ là dọc mua cổ lên chỉ là quý chỉ là hàng văn chỉ care about bé văn chỉ sáng của luôn văn chỉ là quý ô lên trên vấn đề là bảo chế. So giờ lên nó văn chỉ care about có văn chỉ một cái time cho có. That's why the man left for so long, never return home. Giờ ta vẫn chỉ khéo mấy cái vẫn chỉ tu lù đó, giờ ta lên chỉ nó lù sẽ sai cái óc tu họ thì vô trong này kìa. Nếu nói Giêsu chỉ tao lù because Giêsu chỉ có time để tên. You haven't invest your talent. I haven't invest my talent. That's why Christ is not today. Nếu nó vẫn chỉ tao lù vậy ta, có thứ chỉ tao lù họ cái sai, thứ chỉ tao lù họ cũng sai này. So giờ người mà vẫn chỉ sai chỉ tao lù. Giờ ta vẫn chỉ lù là bây giờ trong này kìa, bây giờ lù sai rồi kìa.
So do not be afraid. Invest ourselves as we able in God's work. Don't be afraid. Sunshine. Ô cái này cái đủ, muốn cái đồ tặng cái gì, cũng đồ ăn chịu. I remember my wife just wrote a sermon when she will preach on the 4th. She wrote like 4 or 5 times and she said, could you review it and say, did I tell you to do this? She says, yes, I did. And I read it and spelled the same thing. I said, can you change it? She said, no, this is all I know. Cho nên là của tôi quay là của tôi là cha, do một là cái mỗi ngày tôi luôn được thay này, để sau khi trâu ra luôn có cái gì nhận chứ bây giờ, người ta chỉ giờ nấu luôn, người ta ăn rồi luôn chung trong nó thấu người ta chỉ giờ này nó làm. So do not be afraid. Tại giờ trong cái nói gì, sáu của tao lên đó, người ta do not be afraid. Use your talent, what God give you. Sunshine, sunshine, chỉ để cái học cái gì ta học cái gì một cái con. So to laugh is to risk appealing the fool. Giờ có thầu của con lúa, con trai trang mua ta trả như cũ, cho con lá lúa ta lo giờ ta cũng hỏi nhau chi là cũng đồng tiền chỉ xong lúa thế. To cry is to risk tear wet our face. Giờ có thầu của con mua, để con trai của mình tu con lúc lúa để xong mua thế. To love is to risk not being loved in return. Giờ con lưu rồi lên để tôi có chuyện trâu của con ăn lưu, con ăn của con để có sao lưu lưu xứ. To live is risk of dying. Giờ ta con trai tôi thì sao lưu tôi sáng nhau xứ. To try is to risk of failure. Giờ con trai bông bể để xong một ta la xứ. Giờ con trai ta chỗ lên lỗ để bông rồi để chi nhau để điều trị sắp lỗ xứ. But the person who risks nothing get nothing. The person who has nothing also has nothing. Cái gì tụi tôi này tụi ta nên chỉ ô này, nên chỉ xỉu, lúc risk này lúc mong mà ý là người ta phênh mong, lúc lò là xiên, có phênh mong, giờ ta con trai chẳng chỉ có một ô để bông vào thì có sắp có sự. Cái gì khác tao là tụi tôi này tụi chỉ phênh mong thì nên chỉ tao vào trong chuyện. Tụi người chỉ một cái quả cam chỉ là nên những hai nhà chỉ tao. They may afraid suffering and pain, but they cannot learn to change, to love, and to grow. Giờ cậu cứ con trai, liệu có chẳng chỉ tao là chú kế cái sau trai, cái ô tô dùng nó cả, giờ bây giờ lòng chỉ tao có được cái ô tô là chú kế luôn, chú kế cái ô dùng luôn. So only a person who take risk is free. So giờ đây nó có khác nhau cả, tụi tôi này tụi mình phênh mong, tụi ta sẽ được free chứ không phải là chỉ có. So nó có năng nó tôi chơi nó có năng năng chữ, tôi bây học con. Ask yourself a question: What have you done for God? Giờ nó có năng tôi bây học con chữ nó, các bạn chữ tôi bây học con mà, nó có tôi kêu là có ở thang chữ nó chữ. Giờ có chữ tao bố, để đam mê cái you should have a mask on your face. Giờ ta có tao bố để có chuyện lông lũ chịu. Do not be afraid to take it out. Show your talent. Show the church what it can do. Show to God what it can do. Để có tô son trai, khai bắt cái bao nhiêu là sơ phần của tao trong này. Hỏi được vào chuyện sáng của con. Let us pray với Chúa. Our Father, your love never ends. Anh chỉ có thể luôn như chỉ bao cả. Most of the time we fail you. Tao ra đây ôn dụng kế đồ con, là kế đồ con tông chân luôn, but you still all God có thể phép của Chúa. I ask you to be with us. Họ có được kế của bạn nhau. Give us a portion of your treasure. Help us to invest in you. Mua có thể còn của kế của tàu các của con. For those who have great return, will you continue to make it grow even more? Rồi cứ nếu tu lu là hắn đi theo sao có ban của hắn giải đồ lu gì mà. For those who are not ready, would you still come and guide them? Thế chỉ từ cái tao ban xin, họ có chuẩn bị cả. And we pray in the name of Jesus Christ. Để thọ lời Jesus để cho các bạn. Amen. Thank you.